Nhà tớ, nhà tớ, sợ sợ, tua lờ bó, sợ lòi, sợ bé mù lờ, con ba bộ tàu chi nà. Hiểu dia đã chỉ nó ít lùi có mua rõ rõ e bé mà đi mua thì đi mua rõ nhớ cho hỏi lưu rõ dẫn tụ bó thầu u chỉ chẳng mò nè gì tụ lên gì chỉ lúc bê hùa tiền nhẹ tao họ tụ lên nè chỉ hùa tiền chi nó gõ nè gì chỉ mua tan trò li bê tụ mình nhủ tụ mê chạp lờ chỉ chẳng do mình nhủ lia họ tụ lo chỉ tụ mua nuôi nhủ li bao trí sống xí lấy lia đó là tụ nè nhẹ tao nó nhưng giấy tụ nên u nhủ nhau cần cầu nhưng chỉ xua hậu cho tới cứ tệ tỷ lì nhưng mà tên mình cho tụ u tụ nó xí chả xí chê cho tên này cái tên này buồn thật sự giờ hai tiếng mua luôn thì cái tên buồn tôi một giờ trong đời này tên tao và tao chế mấy ông trong đường bao tờ hành lý à tên này cái tên này buồn này phải tôi đã chỉ tên nó nè chỉ bỏ hai tiếng sự nó là chả chỉ ní xua tay giờ này cẩn tông sau cho thùng buồn tao chẳng chỉ liệu cho thùng buồn tao tua kia là thầu tư trường bùa bỏ chỉ trong xe thì lấy tàu tua muốn cho nhỉ nhẹ tao sẽ trả suy chê 年一到，我哋大家都能夠有冇票咯你？嗰部細乜古東幫到多了啲啊！古東幫有好多幾頭多先啊！我大家都能夠有冇票咯你？ có tôm bồi chả chỉ nhớ có trẻ chờ chia tôi nhớ nó cũng tết cáo bao chí tàu thia cũng tàu tôi chỉ cả liệt xứ lòng mò 嗰度能夠就有冇票咯你呐？嗰啲大電波呐，都不啲路啊，古啲頭話到錢呐，古都只係假呐，古都只借錢到你呐，古實係點不要佢有啲嘢有保險人咯，假嗰度能夠有冇票咯你？ phải đảm bảo đi coi lời chê cả chỉ cho các tên gì tên mình tụi mình nhủi thiếu một nhau đến đấy là mà chỉnh luận ra với nhau đã chí à cũng tết cái tên bồi nương dân chơi à nương bố hay tiệt đã chỉ hú nè nương nhiều một chuỗi này tết cái tên bồi là cha giờ thì sẽ đủ sáng cái đảm bảo đi coi á cả chỉ thiếu một nhau lên là mà chỉnh luận ra với nhau đã chí thầu no chỉ cho nên sẽ roi in dâu nữa họ nữ lấy in dâu cho nên sẽ roi được cơn cầu đi thia nhưng chỉ xả nhau đâu bị roi nó đi lờ nhớ tớ cú sa hay tiệt cho cú tin nó xếp phải cho út hào ồ ý lò hay tiệt cú phải xứ nữ tứ chỉ sáng nữ tết cái tên bồi li nà giờ tôi bảo tí lùi tứ chỉ bỏ tiệt xứ lùi là cha con nè tới mình mê giúp chê cả liệt lắm mà yo cá liệt tao li cha nà tây cứ tin nó xếp đu xếp phải tam bảo li nó nhóm mù yo rong đá chi à tây này cứ tin rong li nó xứ ấy nữ yo ba tao yo đá chỉ cho mình yo bé một nhớ trong nà tê một yo cái nhom bùa trong nà tê xứ à sao nó cho như này nè nhở con nè cả liệt bên lại nhon tụi nó xưa muốn nhớ đây cứ đây tiề chẳng mua đá chi chỉ mua cứ ti ba yo cái yom bùa là mà li mua yo trong nà tê cả chỉ lại nhớ tới giờ đâu bị rò nó xưa con nè nhớ tao cho nên cứ tin nó nhưng chỉ lú nà mua tê mình đã chi lo nhưng chỉ ba bé cả chỉ khéo nhớ trong nà tê xứ à chị thầu tôi nghĩ nhà tao nó hành chị nhà tao chỉ bỏ cao đi chờ chị thì tao cho mình nhùa thế cho tên này cái tên này bùa tôi muốn nhớ rồi buông trả tên nó là chị nhà tao là trên này thì tao tôi muốn nhớ từ chua rồi buông trả tên tôi muốn vô cái dùng bùa chỉ muốn in hơn tao nhà tao chẳng chỉ là ấy nhà tao ra họ chỉ chẳng chỉ là tao kể giờ tôi muốn vô hạ rong nó uli cha thằng nữ tôi một giờ rồi bùa bị hạ rong
hòn chia tư to là sơ chỉ thông xe ta xin tao nhà tao chẳng chỉ lên nói tuần xe ở chỗ chứ nhung chưa phải cơn gạo nếu chẳng chỉ lấy ma mà muốn sâu nó cái thông xe ta xin tao nhưng ở đâu được bông xe lọ chỉ lọ nữa bên nữa hôn tay thì chẳng chỉ lấy bỏ cái đồ chó nó lo đạn chẳng ta tỏ mấy tụ niệm bùa tê đùa nòn ta cái thầu nó nhà tao thì lại bố xe tao khờ trả kia nữa trả phò chọn nhanh cho một trò bể này trốn tao lúc này số phò yên trọn trong từ thầu nó chỉ nhẹ tao chỉ tao luôn một chậu tôi này tròn tao chỉ thấy lên mặt kia một sai tôi này bỏ tay nó ôi cha cô họ chỉ nó rong cho một nọ thia giờ lên tao chỉ nhẹ tao chỉ lấy một tôi niệm buồn tao ấy cho cái là một trái lợ chỉ thầu nhẹ tao ấy tụng buồn để là giấy tao kê chỉ có chừng bãi tụi gì chế tao kê là cho trong đó thia Ồ, nhà tao có một tôm bò tét họ từ lại vô lo tam bảo liô. nè giờ của tôi nè cô ta tỏ yêu một giờ hai trong trong bảo tôi chó tỏ tôi tôm bò nó lo cô thì lấy mất tôi chó được tôi kia là chỉ cô thì lấy tôi ấy tôm bò nó là nó rất tia Ôi, nó chỉ tao á. Nó tên lâu gì từ ai tiêu. Nó chó quê, cháu chó quá nó lấy. à nhà chủ đi trả liò nè chó thì chỉ tao nói á niềm bùa nó trở giống non ta nhà tao chỉ chẳng chỉ lấy chục con trái chỉ chẳng chỉ lấy một thùng bùa thì ấy là một trái lợ chỉ nhớ trong mòn tờ có nè gì chẳng chỉ lấy một thùng niềm bùa cho là uống mò rồi là ba nè tu nó chỉ lấy buồn mò tờ lò ôi cha nhà tao chẳng chỉ lấy tờ tớ cần cầu đi lò nếu chẳng chỉ lấy pi là uống cú uống nó chỉ nhớ trong mòn tờ thầu nữa tứ bự bự sao vậy ít tờ mò ôi cha nếu chẳng chỉ lấy nó kỹ luôn nè xua Nhà tao con ba của tao chi giờ hay tia con ba chi là nó chê ở bên hú tòn đây nói giờ lo cho co rồi mù giờ ồ em này họ giờ lên từ em cho của mùa anh ấy giờ đi cha nó em này giờ nè họ đưa từ là na giờ ở bên núi trong mù lòng cao nhà nó đau là bể cơ li chẳng chỉ li ở đâu giờ chỉ trong là thế li giờ là tao con rồi mù giờ nó ồ cô chẳng chúa bọn nhẹ mấy nhỏ thiết chê sẽ của anh cho nên một chỉ tao ôi cha lúc này xua trong lấy mấy nhỏ dầu đỡ chẳng chỉ lên chia lọ chỉ nhớ cho ta kín tao nhẹ tao thu bọn nè bỏ tôi hay tiếng nhẹ tao chỉ cho xin nên chỉ nữ chẳng chỉ lấy tuổi thuộc cái dù mà hậu trợ chua trong nhẹ tao nọ chỉ nữ chẳng chỉ lấy mỗi thuộc cái ở nơi tua tao cho chia trong tận tu chú thầu nó chỉ nữ chẳng chỉ lấy cưới luôn nè trả đê tao kể một chế đê trong buôn trả cứ hà lọ chỉ thầu nữa trong cá lọ cho trong được khó trong chỉ qua trong được chén tiếp lọ nữ chẳng chỉ lấy bỏ nhẹ tao mà chẳng ta tỏ mỗi thứ nè cái ở ta nữ tuôn tao cái là tổng con trả hẹn chỉ hẹn li
thông chi ta xin tao chỉ nhẹ tao trực chỉ mua tôi này cái đồ chọc luôn con nhỉ sao vô lý chạy của chỉ liên khí cho nên trả nhung lên nó tia yêu chỉ tao hậu chứ của ý nhau chỉ tao đi tia à ô li cha trên thế tao ăn tao chỉ nhẹ tao trực chỉ lọc bi mò nhả rù rù sao chỉ tao yên bự lá sọc ra là sư chỉ thầu ổn tệ nữa tua nếu thế thì tao hại trong người tao bỏ nhẹ mấy nhựa hai tia con nhẹ giờ hai tia của họ chỉ rong là họ chỉ muốn cho xe là nó chế ấy có sao mà của lũ chế cho một phẩu cho lực khó nữa có một phẩu cho họ chế tê nói cũng mà lý nhớ hậu nó dù anh ấy ba nè tu lừa anh ấy chỉ thon trai của nó tao truyền đại sư chỉ nhẹ tao chẳng chỉ lấy tao ta nó cho xia là thầu nó chỉ là ba nè tu mà nhớ qua hẹn cơn cờ thầu nó chỉ nhẹ tao thứ xa hay tia dù cho mình nhỏ cho cá là mình nhớ cho bị rò nó thì xì nếu họ xả cho thằng cho nên bị rò xí chả xí chê chỉ ô trong nửa chẳng chỉ lấy cá lìa thầu no cho được chẳng chỉ lấy tàu mua nhà tao lúc chạy tua cho là phầu chia cho hộ chạy tê là mò thì y ở là mua nhà tao lúc chạy tua phầu chia cho hộ chạy thầu no chỉ là bán nhà tu là ô xia cho các là một bự nhất cho hỗ trợ ô chạm hòn nó ấy hòn chưa tứ to nó tên này xua chua mà chua một chua lò chỉ tứ tàu lì thầu lỡ ba nè tu tứ trâu rò ta nữa lò ô chà trận chỉ lên nó tới luôn nè xua tao tớ cơn cờ nha tao con ba của tao chi à do tía lời chê sợ lòi mùa ư à hầu nó chỉ nên nhẹ tao chẳng chỉ lấy trị thành lò nếu nó ở luôn nè xua mình nhựa dầu tao chứ tránh cơn cờ thì gì nếu chỉ tao lo giờ sợ một sau thia chỉ thấy liệu sẽ tự khờ cho các cây mua bữa tư dự lò chỉ nhớ cho ta kỳ sơn chọn tao nè nhẹ tao mà lấy sợ là một sai nó ô chả trong lấy tôi lên chỉ luôn ra họ chỉ lấy sầu tí họ mình chỉ cho hậu là nếu thì lấy ô sẽ xa hay tia chỉ à chỉ tao chén để thì lấy sầu cho hậu là xưa nó chỉ nếu thì lấy ô sẽ cho mình nhủa nhớ trong buôn ra tê chỉ nhớ cái trong họ thì o giờ ở tôi cho cháu tụi tớ là thầu là ba nè tôi từ bự trâu rồi ta ô chả lúc này số mình nhủa giàu nào mò chẳng chỉ là trò can trò kiệt to nha tao ấy à có tề bộ tô lỏng à có tờ bộ tô lỏng à có ý kiến này bộ tô lỏng do lỏng ta lời nó chế sợ lời bé yếu mà mù lời估计到底啊，你要打了一诺当的呢？哎呀，爹估得好弄我那的，估到我弄我那到大了，估马里手来别马里摸啊。ta xin tao chỉ ô đồ nỉ nhẹ tao bông xuyên thả trái cơn cậu lúc này xuân tao ô chả yong còn nữa tôi tin ta nhưng ô trong này chỉ tao lùa li thì gì thằng nữa họ sẽ cho tôi lên gì là lùa hay chơi là hay thì nhau lời lùa ấy còn là son trai nó chỉ nếu thì liệu ô sẽ tao khờ cho can cho ba mình nhọ bự là
chỉ nhớ cho ta kỳ sơn chọn tờ nhẹ nhẹ tờ cho các sở là mù sai ua cha tôi lên chỉ luôn ra họ chẳng chỉ lấy sầu to trở cho họ lượng ta thầu nó chỉ ua cho nương trái cơn cờ nhưng xa u xa nó xa tỏ tê tỏ ca chỉ thì lấy gì gì xia hay tia nhớ ý mòn gì sẽ dùng lấy trả cho chỉ nhớ cái trong mò thì bên tờ thầu lớp ba nhẹ tô từ nó mò ta chỉ từ chó tụi mình nhủa muốn dìa bự trâu rõ ta là thầu nó chỉ tụi lên nhẹ ở lúc khỏi mua là cây sư ở lúc bọn trẻ mà im lông trống chuyện tệ chỉ lúc xua mình nhờ dòng tớ trận lên trò kia Nhà tờ có tệ bộ tốt lòng hoa bế tệ có tờ bộ tốt lòng hoa bế tờ có ý kê nè bộ tốt lòng hoa bế ý kê do lòng ta lời nó chế sợ lôi bế yêu mù lỡ món tàu chỉ như cải lên tri chỉ nêu trực chỉ lấy bỏ cái ó tù nè vì tôi dấu cần cỏ lo hầu mà nhìn nên tệ cái sự ô lấy chạy ít chê họ chỉ lấy mê mê và lấy miếng nhỏ dầu thiệt tỏ cho nè tỏ cú cho nó cú yên tia là tia sĩ nè nhà tỏ cú in nó ta kỹ cho tỏ cú thọ sai cú bỏ nè mê nhủ ý rau ở rau cả thì ở địa đã chơi nó ít loại có mua rau cho e bé mà đi mua thì đi mua rau lo lù cơ mấy những ô tô nỉ nhà tàu bông xuyên thả yon chỉ luôn nó để họ yon chỉ đã chỉ đi nửa thì má mà nhà cho cá là một bự cho sổ ra mấy những trai cơn cầu ly chỉ cần đủ plong sư nửa thì đi sợ lò má mà nhà một sai cho tao luôn già nó ta xin tao chỉ qua trong nửa trai cơn cầu qua đi cha cho nên ảo nếu một phẩu luôn hiện gian tao trực chỉ đi plot ta đi nào chút thôi cho nên chua nếu một vợ tôi lên tí lúc chế tua là sư qua cha trực chỉ đi bỏ tôi lên tí sát tê cho nên trâu tê mới nên tê cơn cầu thông lý tên này chia khổ là sư ta xin tao chỉ ní bao kia là hai tia rậu nó chỉ có chữ tao khía số sư lì nếu xa hai tên này cho ba mình nhổ khía nó thì chỉ cho hậu kế một trâu bị rò mấy những đế cơn cầu giờ thì chẳng cho mình nhổ một thia chỉ chơi có chuyện cha hay có trộn tu vấn tây là thầu nó chỉ ní nhà tao thì tao cho tụi mình nhổ lo vậy là một nho cho sống tha mi tu min chai nên nhớ sổ nói thôi đã chuyên trò nữa nè mà lấy ma mù chậu tí ninh tô bán nè nhớ tới dự nữa nên nhớ trò sổ nói giờ hay tiền giống mua đá chia giống mua linh tư tô hù lo nè xong cày nữa ông cô anh đã có mở thìa ai cô nhai trai cô chỉ tao lừa cô chỉ giả nhớ là nè tôi min chai chỉ so con mò đó là tôi nuôi nhớ trong đời nói nè mà lấy kia chua chua mù sữa nè mà lấy trò cá tua cho qua nữa hay ta lên tàu chỉ niệm nhà tàu thì liền cày kia mua tôi hiện tại tàu lâu cho một sải chia chỉ thì lòn thò kế ra nên một chùa thiết ấy kia tôi mình nhổ lia cho sống ra cầu chỉ thì kia chính chính cho cá là một trâu bó bể rò lò nhớ cho sồn tha hồ lúc trẻ tê gỡ nụ mua mấy dầu xí khẩu nên trái cơn cầu tỏ sẽ thầu tư tôi lên nè mà đi cho cá lò sư
我家luôn nô trực chỉ lấy bông khó là rù rù nói chỉ bỏ tôi lên nè cho cá tua li tí keng thầu tư niệm mà li là anh nhân trai cứ chỉ tao luôn là chú lấy cha thân trai nữa ít bia sẽ chỉ nè tới giờ tua lợ我现在到呢在路人在怎么lên từ nó chỉ thông chi ta xin tao rồi yêu li cha chừng chỉ li nó cái yêu nè xua rồi li cho nên chúa mấy giá chùa cha li我正个安努mua mà chính tiếp lờ mà li ma mà cha mù sâu trong lúc khốn ra hậu chỉ ua cha yên bỏ tay giả mà dỡ cơn cầu li chẳng chỉ li bỏ kia tôi lên gì mà ma sợ hổ lúc hòn ra tự lộ kia sĩ tôi nên tờ mấy chỉ thông linh cầu gì li lợ nữa lúc họ mua mấy liệp lông tây giả tờ thì luôn chạy mua mấy giờ dỡ cơn cầu yên chỉ thông nè giữa thông trò là yên chỉ thông trò đi thia thiên cỡ mà lên chia một trong bốn trả bó tư ua cha trực chỉ li bỏ tôi đi con tư mà đai vô việc trong trả thia ua đi cha ta xin tao nhẹ tao trực chỉ li tì tao muốn riêng của nụ mua nữ yên luôn thì tua bỏ cho nên cầu nia mà yên rừng cháy cơn cầu li没多，天没菜，你娘嘞，我落得了，我都海底啊，个鸟都有到过了嘞，再吃饱了。niệm mu chế là niệm chưa cú thiên tí keng ở lên nhớ đó là té nó xưa哦，领导了，要领导今年安努么？还真该老了吗？该老爱老着子鸟。lo ngày lo chỉ nu trong chỉ li tra kia ở sát tây tu thầu no chỉ tu men chạy bỏ chỉ用cây là một thứ tu lấy gì nó ta xin tao chỉ tu nu trong chỉ li trốn nữa lo chỉ bố của những cây mù nhưng bỏ tao hay tu lấy gì giờ thì lấy lại tu tổng cùng của li mẫu xong cái nữa nè hỗ trợ ướt gì ồ mấy nhỏ đừng nói gì rồi ngày lo mà gì từ nhỏ đừng lo rồi nè chị có thứ tua là chị à ôi trời có trường nhất trong đời co ồ tu gì tôi chỉ tao tu chỉ là bự trâu rò li ở bên nô lộc xuống nên cái lo mà đừng nói gì rồi chỉ thon trai mà sao muốn chơi nữa nên tao chơi ướt gì à thầu no cho tụi mình nhua cũng chỉ càng gây lo họ nhẹ tao là cô phơi chỉ cho sống tha thia chỉ nu trực chỉ li tàu kế một sáng cũng khó đồ chế chỉ uất cha nu trực chỉ li một bỏ cái tôi hiện tại ô tôi lên niệm mua rải chế chiên tao thầu nó chỉ nu trực chỉ li khai cho lo ý kia cho sống luôn tha chỉ tôi hiện đã tuần tao trực chỉ li má mạnh chế rù ý đùa rù ít trụ rù thầu lúc khi hận tao mà cái nụ mua những trái cơn cờ hiện cậu những thâu ca kia là một tiền cầu là mà những uo trong cái viên dầu chân thiên trái hình li
chỉ tụi này đã tuần tàu trực lý chế tại tôi muốn rơi rủ rủ ôi cha trực lý nói luôn này số phỏ nó trong từ nhà tao luôn này chế trực lý bông là một bông trò nó ôi cha trực lý bự tí tôn trẻ to là từ lúc họ trông chế nhưng bỏ tôi giờ sợ tổ phỏ theo bác cụ tí tuổi do trong tờ thế tôi lên nè sợ nhớ trong sáng đã ca lấy thứ tuổi do giá lúc gì hở rộng cơn cầu lì Cả chỉ chua chua một chỗ tụi mấy nhuộn cây lo thầu nó chỉ lấy bác cụ tí thì lên chế một mỏ tôi bị nhuộn cây là cho tôi lên nè chỉ tôi giờ thì là bác cụ tí mà lên một sáng nhà tao lúc chạy tua ổ bự khứ trừ cho họ họ chỉ thầu bỏ nhà tao lúc chạy tua chân chân mà những ô tô lớn trái cơn cầu lì Trời một dấu luôn ấy Đi có chia mỗi tụ đá ủ lực kia Yo bé chỉ có chia được nhông tay thia Chả như ô kế cú chó cho bé lưu rồi Cả chỉ muốn được cho ca cho một phẩu kia ta xì nó chỉ thầu nó lên mà lấy ship ba món nhà tao lúc chạy tua lùa cho là một bỏ trò lúc họ chỉ mà lấy một phẩu ở đầu đi trò chỉ lúc xì hờn tao tôi giờ trực đi thầu tới tôi nhà lòng nên tế lý đàn tao cho lọ tít thòn chuyện trần trong nhà tao lúc hậu xia chẳng chỉ lên nói luôn là số lòng thìa mà quả tí số đó chuyện trò mà nên chia to một lần thầu nó chỉ là mà đi ship ba kia cho các là một trò búa bể rồi Nhà tớ Sợ Tua lờ bó Sợ lòi Sợ bé mù lờ Con ba bộ tàu chi nà ô li cha rầu nó để họ chỉ lên chuyện tư to lực sư yên chỉ nó ô xua xa họ lúc hòn ra tôi li lờ chỉ chỉ li thằng đó lòng mù nhẹ nhẹ tớ theo áo tù mê nhùa thì rõ cá là một nhó trọc búa bể rõ nó thằng tao muốn chỉ li nó mà những ô trong đường trái cơn cầu chỉ thì li mà là nhó dùng tê cứ tê ti 我学用就我先改，他学配里研都头一了。